Shitozima nổi tiếng của ca, đại thần Exibot ưng nhãn và Shitozima nhàn sắc nhuyễn nhuyễn. Ba người sau khi trải qua sinh tử tại núi tuyết và đầm lầy, tinh thần đã hoàn toàn lột xác. Họ lĩnh hội được rằng hệ thống ý chí là chìa khóa duy nhất để phá đảo. Khi hệ thống của tôi nâng lên cấp 2 quân dụng, phó bản ngàn người đại độ Hà chính thức mở cửa. Các người trời làm tinh như bát bát đại thuận ngạo mạn tiến vào, nhưng lại va phải sự thật lịch sử chân thực và nặng nề nhất tại An Thuận Trường. Ẩn nấp. Có địch, là ban trưởng một tay cầm đồ chơi, đôi mắt phần đục, bỗng chốc trở nên sắc lẹm như chim ưng. Tai khẽ động, bắt chọn từng rung động. Nhỏ nhất trong không khí, 1 giây, 2 giây, 10 giây trôi qua, không có tiếng nổ dày đặc, không có tiếng la sát. Trời đất lại rơi vào sự tĩnh lặng. Đến nghẹt thở, kỳ lạ thật. Nếu là giáp lá cà thì không thể chỉ có một tiếng nổ. Không ai trả lời. Khoảng 1 phút sau, lại một tiếng nữa. Lần này mọi người đã nghe rõ. Âm thanh phát ra từ phía sau đám cỏ, dạy cao nửa người. Qua đó xem thử, không phải kẻ địch đâu. Đội hình giữ thể chiến đấu, cẩn thận từng chút một tiến về phía tiếng nổ. Khi khoảng cách thu hẹp, tiếng nổ kỳ lạ đó lại vang lên thêm 2 lần, băng qua đám cỏ nước dày đặc, bốc mùi hôi thối. Tầm nhìn bỗng chốc mở rộng. Phía trước là một vùng đất cao khô ráo hiếm hoi, rộng bằng cả sân bóng rổ, nhưng cảnh tượng trước mắt lại khiến mọi người vốn đang căng thẳng tột độ bỗng sững sờ tại chỗ. Khóc cái gì mà khóc? Mấy đứa này hết lương thực rồi, người không ăn thịt thì không ra khỏi đầm này được đâu. Tiếng nổ cuối vang lên, lão mã ngã xuống, không có tiếng hí, chỉ có một giọt lệ rơi xuống bùn đen. Thịt ngựa được thái mỏng, xi dâu chảy dọc theo phiến đá. Lão ban trưởng dùng ngón tay thô ráp quệt lấy một giọt xi dâu, bôi lên rau dại. Đây đều là tinh khí thần, là ngựa, cho chúng ta mượn sức lực. Ăn vào rồi thì phải đi tiếp thay cho chúng. Lão ban trưởng múc đầy một muỗng, đem những miếng thịt béo nhất đổ hết sang bát của ưng nhãn và nhuyễn nhuyễn. Tiểu đậu tử nuốt nước bọt, mắt nhìn chằm chằm vào miếng thịt, sau đó cúi đầu hút canh loãng. Ban trưởng, thế này không đúng, để em nhỏ ăn đi. Im miệng, ăn cho tôi nhờ. Không phải, đường là do ưng nhãn dò. Con bé là bác sĩ, nếu các chú mà bùn rụn chân tay thì cả tiểu đội chúng ta đều lún xuống đầm lấy hết. Đây là mệnh lệnh. Ba người im lặng. Đây là lần đầu tiên lão ban trưởng lại tỏ ra thẳng thừng, nói rõ ràng mọi chuyện như vậy. Ở đây không có công bằng. Tại nơi này, công bằng chính là để người khỏe mạnh nhất được ăn no, để người hữu dụng nhất được sống, rồi sau đó nhờ họ đưa những người già yếu bệnh tật còn lại liều chết kéo ra khỏi cái nơi quỷ quái này. Ăn cơm xong, tinh thần mọi người rõ ràng đã tốt hơn một chút. Trong bụng có cái ăn, cơ thể liền ấm lên hẳn. Khoảnh khắc đó, bóng ma đang suốt bao trùm trên đầu dường như cũng đã tan biến đi vài phần. Mọi người vây quanh đống lửa ngồi sát vào nhau để sưởi ấm cho nhau. Ban trưởng, sau khi ra ngoài, liệu có thể ngày nào cũng được ăn loại thịt này không? Đợi đánh thắng giặc rồi, tôi sẽ cho các chú ăn thịt kho tàu. Từng miếng vương vức, nạc mỡ xen kẽ, kho với nước hàng mềm như chảy mỡ. Cắn một miếng, thơm đến tận xương tủy. Ở thời đại của tôi, thịt kho tàu thường xuyên bị những người giảm cân ghét bỏ, nhưng ở lúc này, nơi này, nó lại là tương lai vĩ đại nhất trong miệng lão ban trưởng. Cùng lúc đó, ở thế giới thực, phố thị đèn màu lấp lánh ngoài cửa sổ, khác xa với đồng cỏ đầm lầy. Trong trò chơi, sau đợt bùng nổ cảm xúc này, Lạc An cuối cùng đã tích lũy đủ điểm cảm xúc. Mắt anh sáng lên, cuối cùng cũng có thể phát triển phó bản mới rồi. Chúc mừng ký chủ, tích lũy điểm cảm xúc đã đạt mốc. Hệ thống đang nâng cấp. Nâng cấp hoàn tất. Phiên bản hiện tại, hệ thống văn minh tinh hỏa, engine vật lý quân dụng, mở khóa kho đồ chơi nóng sơ cấp, tích hợp Magun AI, phá hủy cơ thể và quỹ đạo đạn, hệ thống mô phỏng, Magun đối thoại thông minh NPC cao cấp. Ngày hôm đó, Tuyết Điều lại gõ cửa phòng làm việc của Lạc An một lần nữa. Lạc tiên sinh, tôi không vòng vo nữa. Mấy ngày nay, đặc huấn núi tuyết và đồng cỏ hiệu quả rất tốt nhưng vẫn chưa đủ. Lạc An nhanh chóng nắm bắt tình hình. Hóa ra là do VR, cái hố của hệ thống chống nghiện. Khi Lạc An làm game, anh đã tính đến giới hạn 6 tiếng thiết lập các cốt truyện, nhưng với quân đội mà nói, sự hạn chế như vậy chính là rào cản thật sự. Trải nghiệm đứt quãng kiểu này, dù có thể rèn luyện ý chí, nhưng vẫn không thể mô phỏng hoàn toàn việc đẩy con người
đến giới hạn sinh lý, mà sau đó vẫn phải thực hiện các động tác chiến thuật cường độ cao. Chúng tôi cần một Mang ôn huấn luyện cường độ cao liên tục 24 giờ không nghỉ. Lạc An hơi khựng lại một chút, vốn dĩ anh định phát hành phần Lạc Tử khẩu trước, nhưng với nhu cầu huấn luyện 24 giờ như thế này, rõ ràng phần tiền truyện cầu Lộ Định sẽ hợp lý hơn. Dù sao đánh chiếm cầu Lộ Định chính là kỳ tích đi bộ 240 dặm một ngày của quân ta. Hiểu rồi, cài đặt hệ thống tác động vật lý và hệ thống quỹ đạo đạn, mở phó bản mới, cường độ sông đại độ. Thông báo toàn server, mở phó bản chiến dịch đông người. Tên phó bản: tiền truyện đánh chiếm cầu Lộ Định. Cường độ sông đại độ, giới hạn 1.000 người mỗi trận. Đợt đầu mở tư cách cho 10 chiến khu. Tất cả người chơi đã tải xích sắc viễn trinh, không cần vượt ải núi tuyết đồng cỏ. Giới thiệu phó bản: trước vùng đồng cỏ tuyệt vọng, từng có cuộc vượt sông quyết định sinh tử. Ở đó có hiểm nguy, có cường địch và có cả nhân dân. Vãi thật, phó bản mới à, lão tặc lại tung chiêu cuối rồi. Cường độ sông đại độ sao? Cầu Lộ Định không phải phần trước à? Đây là tiền truyện của tiền truyện. Lão tặc đúng là bậc thầy búp bê Nga mà. Phó bản nghìn người, rất nhanh đã ghép đội xong. Người chơi Bát Bát Đại Thuận là một võ sĩ quyền Anh nghiệp dư đã giải nghệ, cũng là fan cứng của Cuồng Ca. Anh ta này rất thích kiểu game đối đầu trực diện này. Lần này khó khăn lắm mới giành được suất thử nghiệm đợt đầu. Cái khổ kiểu leo núi tuyết, băng đồng cỏ đó, anh ta không chịu nổi, nhưng đánh trận chẳng lẽ không biết sao? 1.000 người chơi mới tràn vào như nước lũ. Bát Bát Đại Thuận nhìn ngôi làng sơ sài với vẻ mặt đầy hưng phấn. Đây chính là cái game hành người chơi trong truyền thuyết đó sao? Sao toàn là nhà nát thế này? Ta muốn súng Gatling. 1.000 người cùng xông lên, làm sao mà không chiếm được cái lô cốt đó chứ? Đây chắc chắn là ván game tặng quà rồi. Ôi chao, đây là số lương thực ít ỏi bà giấu đi, ăn bữa này xong. Hãy đánh thắng đám quỷ đó. Đừng để thế gian này chìm trong bóng tối nữa. Bà ơi, không được đâu, chúng cháu có kỷ luật mà. Bát Bát Đại Thuận cảm thấy nửa túi gạo nhỏ trong tay nặng tựa ngàn cân. Người bà này chỉ dùng vài câu đã nói rõ tại sao lại đối tốt với quân đoàn xích sắc chỉ vì sự đời này. Quá đỗi tồi tệ. Và một quân đội lý tưởng như quân đoàn xích sắc, đối với người dân mà nói, thật sự quá lý tưởng. Họ đều hy vọng một quân đội như vậy có thể tiếp tục tiến bước trong xích sắc viễn trinh. Dù chỉ là một người dân làng bình thường, cũng là một người bằng xương bằng thịt, có tư tưởng và tình cảm. Điều này khiến anh khó lòng xem bà cụ như một dữ liệu ảo. Bát Bát Đại Thuận hít một hơi thật sâu. Tâm thế chơi game lúc nãy biến mất không dấu vết, rồi anh trịnh trọng chào kiểu quân đội. Rõ, bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ, đừng loạn. Tổ chức hỏa lực áp chế, đối phương có lô cốt. Áp chế cái con khỉ, đây là game mà, cứ xông lên là xử đẹp thôi. Nhanh lên, nhanh lên. Nếu bị cướp sạch thì chúng ta đến nước súp cũng không có mà hút. Một con thuyền gỗ thô sơ đang đậu bên bờ, đó là phương tiện vượt sông duy nhất. Nhìn đám ông hợp này, trên lần xô đẩy, thậm chí để tranh chỗ trên thuyền, còn xô sát chửi bới lẫn nhau, làm sao kỵ sĩ tuyệt vọng ngậm miệng lại. Vãi thật, cái thuyền này như vật sống vậy. Cảm giác cân bằng có nhạy không? Còn chưa đợi người chơi thích nghi với dòng nước kinh hoàng này, màn trao hỏi từ bờ bên kia là những tiếng la thất thanh, ngay lập tức át cả tiếng nước. Những viên kẹo đồng xuyên qua ván thuyền mỏng manh, xuyên qua cả cơ thể không mấy rắn chắc của người chơi. Hệ thống để tránh người chơi bị sang chấn tâm lý. Dù đã chặn hầu hết cảm giác đau và hiệu ứng hình ảnh, nhưng việc nhìn thanh máu của mình bốc hơi trong nháy mắt, nhìn đồng đội bên cạnh ngã xuống như ngả dạ, cú sốc thị giác đó vẫn khiến não bộ mọi người trống rỗng. Nổ súng đi, phản công đi. Phó bản mới đại độ hà mở cửa. Là người chơi đầu tiên ngạo nghệ tiến vào, nhưng vì thiếu kỷ luật nên đã bị nhuộm xi dâu tại An Thuận Trường. Cùng ca nhận mệnh giữa lúc nguy nan, tập hợp làm sắc kỵ sĩ, Bát Bát Đại Thuận. Phú bà Lê Lạc Lạc cùng các tinh anh toàn server quyết dùng thân xác trên dòng đại độ hà gầm thét để cải mệnh cho lão ban trưởng. Nổ súng đi, phản công đi. Có người nhấc món lão, đào thống trong tay hướng về phía bờ bên kia. Bóc cỏ loạn xạ, loại hàng nóng đời cũ này. Trên con thuyền tròng trành lại không có ống ngắm, mà muốn bắn trúng lỗ châu mai của lô cốt trên bờ. Đúng là si tâm vọng tưởng. Chỉ sau vài phút, đội vượt sông hừng hực khí thế đã bay màu toàn bộ khi con thuyền cuối cùng chìm xuống. Trận game này kết thúc với tốc độ ánh sáng.
Sao game đã kết thúc rồi? Nhiều người chơi còn chưa kịp hiểu quy luật. Đã kết thúc trận đấu một cách mơ hồ. Trở lại sảnh chờ, làm sắc kỵ. Sĩ nhìn sang bên cạnh, thấy Bát Bát Đại Thuận cũng đang câm nín. Ông có biết chúng ta thiếu gì không? Thiếu trang. Bị kỷ luật quân đội, mọi hành động bị phá hỏng bởi kỷ luật, nhóm của Cuồng Ca và những người khác. Còn bao lâu nữa mới qua màn? Họ không thể tổ chức người chơi được. Với tư cách người có nhân khí cao nhất, Xích Sắc Viễn Chinh, nhóm 3 người họ chắc chắn tổ chức được thôi. Vài giờ trước khi thảm kịch này xảy ra, Cuồng Ca cùng ba đang đứng trong sảnh kết toán hư vô trắng xóa. Trong tay vẫn còn vương hơi ấm của đồng cỏ. Ánh hoàng hôn trong không gian anh linh, thật ấm áp và tĩnh lặng. Lão ban trưởng đứng bên suối, hai tay nguyên vẹn, ông vốc một làn nước suối ngọt lành. Những giọt nước trong vắt luồn qua kẽ tay ông rơi xuống. Ông quay đầu lại, ánh mắt toát lên vẻ hiền từ của người đã thấu hiểu sự đời. Các cháu à, ở thời đại của các cháu, cuộc sống tốt đẹp rồi. Ngày nào cũng được ăn thịt, mặc lụa là gấm vóc. Con cách cũng mềm yếu rồi nhỉ. Cuồng Ca cúi đầu nhìn mình. Đôi tay vốn được chiều chuộng ở Lam Tinh lúc này lại đầy rẫy những vết sẹo. Trong đầu anh hiện lên những mảnh ký ức. Lão Lý vì bảo vệ cái nôi mà bị đông cứng. Tiểu Vu vì bao diêm mà đắng suốt nơi đầm lầy. Khoảnh khắc Tiểu Hổ đầy anh ra trên núi tuyết. Ban trưởng, húc canh bụi rậm, xương cốt đã cứng cáp rồi. Đã thấm đẫm tiết lạnh của núi cao, vùi lấp trong bùn lầy thảo nguyên. Cả đời này không mềm yếu được. Lão ban trưởng mỉm cười mãn nguyện. Ông đặt ngôi sao 5 cánh bên bãi cỏ vào lòng bàn tay của 3 người. Sau đó, cánh tay phải của ông lặng lẽ tan biến vào hư không. Ban trưởng, Tài Bác, ta đi đây. Ta phải đến sông Đại Độ phía trước để giúp đám nhỏ đang vội vã qua sông, chắn bắt hiểm nguy. Lịch sử vốn cứng nhắc, nhưng trước văn minh tinh hoa, nó không phải là không thể lay chuyển. Chỉ cần có người sẵn lòng dùng linh hồn để lấp đầy khoảng trống. Trên mạng xã hội lớn nhất, bài đăng của Cuồng Ca đã đạt tới hàng chục triệu lượt quan tâm. Nhắc tên Si Tú Điêu Lạc An, tao không muốn trang bị thần thánh gì hết. Tôi chỉ cần một câu trả lời, có thể giữ lại cánh tay cho lão ban trưởng không? Có thể không? Vài giây sau, tài khoản chính thức đã phản hồi chỉ bằng một chữ nặng tựa ngàn cân. Có, vì một chữ này, toàn bộ người chơi Lam Tinh đã mất ngủ. Cuồng Ca bừng tỉnh khỏi cơn ác mộng, mồ hôi đầm đìa khắp người. Anh vô thức đưa tay ra sau lưng, đó là thói quen đeo chiếc nồi hành quân, để lại ký ức cơ bắp nhuyễn nhuyễn. Tự quấn mình trong lớp chăn dày, nhưng vẫn cảm thấy cái lạnh ẩm ướt của vùng thảo nguyên đang len lỏi vào tận xương tủy. Cô liên tục mở xem ảnh chụp ngôi sao 5 cánh đó. Nước mắt rơi lạ chã. Ưng Nhãn ngồi trước màn hình máy tính trong phòng sách. Toàn bộ là bản đồ trắc địa địa hình. Anh ta đang liên tục tính toán tốc lệch vận tốc dòng chảy sông Đại Độ. Cuồng Ca, lão Tộc Lạc đã nói là có thể, nhưng ông nhìn bến An Thuận lúc này đi. Cái bãi đó có cả nghìn người chơi lẻ đang bơi, chẳng khác nào đi nộp mạng. Họ coi đây là game, nhưng chúng ta phải coi nó là mạng sống. Nếu Lạc An đã cho cơ hội đổi mệnh, chúng ta không thể để lão ban trưởng mất tay một lần nữa. Có ai không? Kéo hết những đứa cứng cựa nhất server, biết nghe lệnh nhất vào đây cho tao. Cuồng Ca, tôi là lời Tư Khải Sư. Mặc dù dẫn đoàn bị đám người chơi lẻ hành phát điên, nhưng tôi có bản báo cáo tính toán hỏa lực chi tiết. Tôi mang theo Bát Bát. Thằng Đại Thuận này là võ sĩ Bắc Sinh giải nghệ, chịu đòn tốt. Phải, tôi là máy tính chạy bằng cơm đây. Vận tốc dòng chảy sông Đại Độ bổ nứa 5 mét mỗi giây, sức gió cấp 3. Tính toán góc lệch quỹ đạo súng trường đã sẵn sàng. Sai số trong mức không ở 2 mét, bảo bối ấm áp. Em mang theo chút ít tiền, phụ trách làm đẹp đội hình. Tốt, thực nhân đồ tế. Mục tiêu bến An Thuận, gặm nát khúc xương cứng này cho tao. Chiếm bến An Thuận, ánh sáng trắng tại điểm hồi sinh liên tục nhấp nháy. Đó là những người vừa bị súng máy quét như cắt cỏ rồi bay màu trở về. Vừa hồi sinh, người thì chửi bới nhau, kẻ thì gào khóc thảm thiết. Đánh kiểu gì đây, còn chưa kịp lại gần đã bị xử lý. Tên lão tặc đó đang chơi xỏ tôi đấy à? Cầm hết miệng lại cho tao. Sự ồn ào, nhốn nháo như cái chợ vỡ bên bờ sông bỗng chốc im bặt. Dù trong đám người chơi này có không ít fan từ phòng live searching của 3 người Cuồng Ca tìm tới, nhưng phần lớn là người chơi lẻ theo phong trào sau thông báo server. Lúc này, gương mặt họ hiện rõ sự nóng này và ngơ ngác của người hiện đại. Là Cuồng Ca, còn có Ưng Nhãn và Nhuyễn Nhuyễn nữa. Đậu xanh, kép đội chúng Cuồng Ca rồi, cánh em với. Cái phó bản rách này khó quá. Hôm qua em vừa bị đẩy xuống sông ngạt nước đằng xuất. Vô số người chơi muốn chen lấn lại gần 3 người Cuồng Ca. Nơi vốn đã đông, bờ sông vốn đã chật ních này lập tức hỗn loạn như một nồi cháo. Người bị đẩy ngã xuống đất, kẻ bắt đầu chửi rủa. Cảnh tượng trước mắt sắp sửa mất kiểm soát. Cuồng Ca nhìn cảnh tượng này, da đầu tê dại. Nếu để lão ban trưởng thấy cảnh này,
Chắc ông ấy tức đến mức tiễn bọn họ đi luôn quá. Lũ danh con này, chúng ta đều muốn giữ lại tay cho lão ban trưởng, dẹp cái thói ngạo mạn của người hiện đại đi cho tao. Kỷ luật đầu tiên, mọi hành động phải nghe theo chỉ huy, kẻ nào dám làm loạn, tao sẽ là người đầu tiên xử lý nó. Đó là uy áp tỏa ra từ núi tuyết và đồng cỏ đại ngàn. Sự hỗn loạn của hàng ngàn người bỗng chốc im bặt như tờ. Cùng ca, hỏa lực của lô cốt đó. Chúng tôi đã tính toán rồi. Ít nhất có 2 khẩu súng máy hạng nặng, cộng thêm các lỗ châu mai không góc chết. Con thuyền ở giữa dòng chính là bia tập bắn đấy. Thế thì đánh kiểu gì? Dù có muốn dùng thân mình lắp lỗ châu mai cũng không được. Một người chơi tên Lam Sắc, kỵ sĩ hít một hơi sâu, mở bảng điều khiển ra. Trong đó là một chiến sĩ khoảng 30 tuổi. Bên cạnh anh ta đặt một khẩu súng cối không giá đỡ, không kính ngắm, chỉ có vỏn vẹn 3 của đạn. NPC này là đơn vị hỏa lực nặng duy nhất mà lão tặc lạc cho chúng ta trong toàn bộ phó bản. Chỉ là anh ta trông như thể đã mất hồn vậy. Memong, chính là anh ấy. Hệ thống hiển thị là thần pháo thủ láo chịu. Nhưng chúng tôi đã thử mọi cách, anh ta vẫn không hề phản ứng. Cuồng ca quỳ một chân xuống, cầm lấy ngôi sao 5 cánh bện bằng cỏ mà lão ban trưởng đưa đến trước mặt láo chịu. Triệu đại ca, binh sĩ của lão ban trưởng xin trình diện. Hả? Binh sĩ của lão trưởng ban sao? Lão già đó. Ông ấy vẫn ổn chứ? Bác ấy đang đợi chúng ta ở phía trước. Bác ấy nói trận đại độ Hà không được làm hỏng. Cánh tay này phải giữ lại ở đây. Muốn thay đổi vận mệnh sao? Được, vậy thì để lũ trò chết đó thấy hỏa lực của xích sắt. Quân đoàn chúng ta lợi hại như thế nào? Đợi đã, không có giá đỡ. Triệu đại ca, khẩu pháo này không có giá. Lực giật sẽ làm nát xương anh đấy. Giá đỡ gì chứ? Cánh tay lão tử chính là giá đỡ. Tim lão tử chính là thước ngắm. Đêm đó tại An Thuận Trường không có tiếng khóc, chỉ có 1000 đôi chân trong bóng tối dẫm nát bùn lầy. Thuyền gỗ lại một lần nữa rời bến. Lần này Cuồng ca đứng ở đầu thuyền, ánh mắt như dao. Hơn 900 người chơi trên bờ tự phát hình thành nhóm áp chế hỏa lực. Lão ban trưởng, bác nhìn cánh tay mình đi. Lão tử hôm nay bảo kê cho bác. Đi thôi. Cô đạn pháo đầu tiên mang theo tiếng rít xé gió, vẽ ra một đường vòng cung hoàn mỹ, đâm chính xác vào lô cốt đối diện. Lỗ châu mai duy nhất. 3 phút sau toàn quân tập hợp, trong đại độ này, lão tử xông lên. Phụ bản mới độ khó cao đại độ Hà khai mở. Là người chơi đầu tiên ngạo nghệ tiến vào, nhưng vì thiếu kỷ luật nên đã bị quét sạch tại An Thuận Trường. Cuồng ca nhận lệnh lúc nguy cấp, tập hợp làm sắc kỵ sĩ, bát đại thuận. Phú bà Lê lạc cùng các tinh anh toàn server, quyết dùng thân sắc xương máu trên dòng sông đại độ gào thét để cải mệnh cho lão ban trưởng. Nổ súng đi, phản công đi. Có người nhấc cây lão đào thống trong tay hướng về phía bờ bên kia, bóp cỏ loạn xạ. Loại đồ chơi đời cũ này. Trên con thuyền dập dềnh không có thước ngắm, muốn bắn trúng lỗ châu mai trên bờ. Đúng là si tâm vọng tưởng. Chỉ trong vài phút, đội vượt sông đầy khí thế đã bị quét sạch hoàn toàn. Khi con thuyền cuối cùng chìm xuống, trận game này kết thúc với tốc độ ánh sáng. Sao game đã kết thúc rồi? Nhiều người chơi còn chưa kịp hiểu rõ quy tắc đã kết thúc trò chơi trong sự ngơ ngác. Trở lại sảnh chờ, làm sắc kỵ sĩ, nhìn sang bên cạnh, thấy bát đại thuận cũng đang cạn lời. Cậu biết chúng ta thiếu gì không? Thiếu trang bị. Kỷ luật quân đội, mọi hành động đều phải theo kỷ luật. Cái đó. Nhóm Cuồng ca, bao lâu nữa mới qua màn? Họ không tổ chức được người chơi đâu. Là nhóm có nhân khí cao nhất xích sắc viễn trinh, bộ ba Cuồng ca chắc chắn sẽ tổ chức được thôi. Vài giờ trước khi thảm kịch này xảy ra, Cuồng ca và 2 người nữa đang đứng trong sảnh tổng kết quả không gian hư vô trắng xóa, trong tay vẫn còn dư âm hơi ấm của đồng cỏ. Hoàng hôn trong không gian linh hồn, thật ấm áp và tĩnh lặng. Lão ban trưởng đứng bên bờ suối, đôi tay lành lặn, ông vốc một vốc nước suối trong vắt. Những giọt nước tinh khiết trượt qua kẽ tay, ông quay đầu lại, ánh mắt hiện rõ vẻ từ bi đã thấu hiểu nhân gian. Mấy đứa à, thời của các cháu sống tốt rồi chứ? Ngày nào cũng được ăn thịt, mặc lụa là xương cốt, mặt mũi đều mềm mại nhỉ. Cuồng ca cúi đầu nhìn mình, đôi bàn tay vốn được nung chiều ở lam tinh, giờ đây lại chẳng chỉ vết thương. Trong đầu anh hiện lên những mảnh ký ức. Lao Lý vì bảo vệ nồi mà đông cứng thành tượng băng, Tiểu Vũ chìm xuống bùn lầy vì bao diêm, khoảnh khắc Tiểu Hồ đầy anh ra trên núi tuyết. Ban trưởng ăn canh bụi rậm nên đổ bệnh tận trong xương tủy, đã thấm đẫm cái lạnh của núi tuyết, đã lấp đầy bùn lầy của thảo nguyên. Cả đời này không thể mềm yếu. Lão ban trưởng mỉm cười an lòng, ông đặt ngôi sao 5 cánh bên bãi cỏ.
vào lòng bàn tay ba người. Sau đó cánh tay phải của ông nặng lẽ tan biến trong hư không. Ban trưởng, tay của chú mất rồi. Tôi cũng phải đến sông Đại Độ phía trước để giúp những đứa trẻ đang vội qua sông kia. Cản bớt kẹo đồng. Lịch sử được đúc bằng sắt, nhưng trước hệ thống văn minh tinh hoa, nó không phải là không thể lay chuyển, chỉ cần có người sẵn lòng dùng linh hồn để lấp đầy khoảng trống đó. Trên mạng xã hội lớn nhất, bài đăng của Cuồng Ca đạt tới hàng chục triệu lượt quan tâm. Nhắc tên Si Tú Điêu Lạc An, tôi không cần món đồ chơi thần thánh nào cả. Tôi chỉ cần một câu trả lời, có thể giữ lại cánh tay cho lão ban trưởng không? Có thể không? Vài giây sau tài khoản chính thức phản hồi chỉ bằng một từ nặng tựa ngàn. Cần, có thể, chính vì từ này mà game thủ Tòa Lam Tinh đều mất ngủ. Cuồng Ca giật mình tỉnh dậy từ cơn ác mộng, mồ hôi đầm đìa. Anh vô thức đưa tay ra sau lưng, đó là ký ức cờ Bắc do đeo nổi hành quân lâu ngày để lại. Nhuyễn nhuyễn tự cuốn mình trong lát chăn. Tôi tầm dày cộp nhưng vẫn cảm thấy cái lạnh ẩm của bãi cỏ đang len lỏi vào tận xương tủy. Cô ấy lướt xem đi xem lại ảnh chụp ngôi sao 5 cánh. Nước mắt tuôn rơi. Ưng Nhãn ở trong thư phòng, màn hình máy tính đầy bản đồ khảo sát địa hình. Anh ấy đang liên tục tính toán tốc lệch dòng chảy sông Đại Độ. Cuồng Ca, lão tộc Lạc An nói có thể, nhưng nhìn An Thuận Trường lúc này xem 1000 người chơi tự do đó chẳng khác nào đi hiến mạng. Họ coi đây là trò chơi, nhưng chúng ta phải coi đây là mạng sống. Lạc An đã cho cơ hội đổi mệnh. Chúng ta không thể để lão ban trưởng phải mất tay một lần nữa. Có ai không? Hãy kéo hết những kẻ lì lợm nhất, biết nghe lệnh nhất server vào đây cho tao. Cuồng Ca, tôi là lời Tư Khải Sư. Dù dẫn đoàn bị đám người chơi tự do kia hành cho phát điên, nhưng tôi có báo cáo đo lường hỏa lực chi tiết. Tôi mang theo bà Đại Thuận. Gã này là võ sĩ quyền Anh giải nghệ, chịu đòn tốt. Tôi là máy tính chạy bằng cơm. Vận tốc dòng chảy sông Đại Độ là 4 5 mét mỗi phút. Sức gió cấp 3. Tính toán độ lệch quỹ đạo đạn súng trường đã sẵn sàng. Sai số trong khoảng không ở 2 mét. Nhuyễn bảo em mang theo một ít tiền, phụ trách nạp kim cho toàn quân. Tốt, tập hợp. Mục tiêu An Thuận Trường, hãy giúp tao xử lý cục xương cứng này. Nhìn luồng sáng trắng ở điểm hồi sinh liên tục lóe lên, đó là những người vừa bị súng máy quét như cắt cỏ rồi hồi sinh trở về. Vừa hồi sinh, có người thì chửi bới lẫn nhau, kẻ thì khóc lóc thảm thiết. Đánh cái kiểu gì thế này, còn chưa chạm được vào pháo đài. Lão tộc Lạc An đang chơi xỏ mình à? Tất cả câm mồm hết cho tao. Bãi sông, vốn nô nào như cái chợ bỗng chốc trở nên tĩnh lặng. Dù trong đám người chơi này có không ít người là fan từ phòng live stream của nhóm Cuồng Ca tìm đến, nhưng phần lớn là những người chơi tự do thấy thông báo nên vào theo. Lúc này, gương mặt họ đầy vẻ phù phiếm và hoang mang của người hiện đại. Quả nhiên là Cuồng Ca, còn có Ưng Nhãn và Nhuyễn Nhuyễn nữa, vãi thật. Khép đội chúng Cuồng Ca rồi, anh cánh em được kẻ phó. Bản này khó quá, hôm qua tôi vừa bị đẩy xuống dòng sông khiến vô số người chơi đuối nước. Ai cũng muốn chen vào cạnh ba người Cuồng Ca. Vốn dĩ bãi sông đã đông đúc không chịu nổi, lập tức loạn lên như một nồi cháo. Có người bị đẩy ngã, có người bắt đầu chửi bới. Cảnh tượng mắt thấy sắp mất kiểm soát. Cuồng Ca nhìn cảnh này tê cả da đầu. Cái này mà để lão ban trưởng thấy, chắc cụ ấy tức phát hèo với tụi nó mất. Lũ danh con này, chúng ta đều muốn giữ lấy cánh tay cho lão ban trưởng. Hãy bỏ cái sự kiêu ngạo của người hiện đại đi cho tôi. Kỷ luật đầu tiên, mọi hành động nghe theo chỉ huy, ai dám loạn xạ. Tao là người đầu tiên tiễn hắn đi. Đó là uy áp bước ra từ núi tuyết và đồng cỏ. Sự hỗn loạn của cả nghìn người vậy mà trong nháy mắt trở nên im lặng như tờ. Cuồng Ca, cái logo kia, bố trí hỏa lực chúng tôi đã tính toán qua. Ít nhất là vài khẩu súng máy hạng nặng, cộng thêm lỗ châu mai không góc chết. Thuyền ở giữa sông chính là bia tập bắn thôi. Vậy đánh thế nào? Muốn dùng thân người lấp lỗ châu mai còn không làm được. Một người chơi tên Lam Sắc, kỵ sĩ hít sâu một hơi, gọi ra màn hình quang học. Bên trong là một chiến sĩ, khoảng 30 tuổi, bên cạnh đặt một khẩu súng cối. Không bệ, không kính ngắm, chỉ có 3 quả đạn. NPC này là đơn vị hỏa lực nặng duy nhất trong phó bản mà lão tặc lạc cho chúng ta. Chỉ là anh ta trông như mất hồn vậy. Đúng, hệ thống hiển thị là thân pháo thủ láo triệu. Nhưng chúng tôi đã thử mọi cách, anh ấy không phản ứng. Cuồng Ca quỳ một gối xuống, đưa ngôi sao 5 cánh tết bằng cỏ từ lão ban trưởng ra trước mặt lão Triệu. Anh Triệu, tân binh chào báo cáo. Hả? Tân binh của lão ban trưởng, lão già đó. Anh ấy vẫn khỏe chứ? Anh ấy đang đợi chúng ta. Anh ấy bảo trận đại độ Hà không được thua. Cánh tay này phải để lại nơi đây.
Muốn cải mạnh sao? Được. Vậy thì để lũ khốn đó thấy quân xích sắc. Hỏa lực của quân đoàn ta mạnh mẽ thế nào? Đợi đã, không có giá pháo. Anh Triệu, khẩu pháo này không có giá đỡ. Lực giật sẽ làm nát xương anh đấy. Giá đỡ, cánh tay lão tử chính là giá đỡ. Trái tim lão tử chính là tâm ngắm. Đêm đó hoàn toàn không có tiếng khóc, chỉ có nghìn đôi chân. Trong bóng tối, dẫm nát bùn lầy. Thuyền gỗ lại rời bờ. Lần này, Cuồng Ca đứng ở đầu thuyền, ánh mắt như dao. 900 người chơi tự phát hình thành nhóm áp chế hỏa lực. Lão ban trưởng nhìn tay bác đi. Lão tử hôm nay bảo vệ nó cho bằng được. Đi thôi, viên đạn pháo đầu tiên mang theo tiếng rít thê lương, vạch ra đường cong hoàn hảo, chính xác đâm vào lỗ bắn duy nhất của bung. 3 phút sau toàn viên tập kết tại sông Đại Độ. Các anh em xông lên. Biết lão ban trưởng mất tay phải tại sông Đại Độ. Cuồng Ca thề trong phó bản mới, vượt sông Đại Độ sẽ cải mệnh cho bác. Anh tập kết tinh nhuệ qua năng lực của Ly Lạc Lạc và kỷ luật của Nhuyễn Nhuyễn, tái hiện quân hồn nghìn người trong bùn lầy. 3 phút sau toàn viên tập kết tại sông Đại Độ. Xông lên cho lão tử. Đù, sập bung rồi. Ưng Nhãn hả? Xông lên, nát rồi. Cuồng Ca đỉnh vi xiên. Thần pháo đỉnh quá. Xong màn này là lấy kỷ lục đầu ngay hôm nay. Hơn trăm người chơi nhốn nháo như bầy vịt rút lui, mặc kệ chỉ lệnh của Cuồng Ca, gào thét lao về phía 3 con thuyền gỗ rách nát. Họ xô đẩy nhau, có người bị ép xuống bùn, người nhảy lên thuyền. Quay lại, mẹ kiếp quay lại hết cho lão tử. Cánh sườn chưa dọn, đó là bẫy. Thuyền gỗ vừa cách bờ chưa đầy 10 mét, từ vách tường cánh sườn bung, hỏa lực dày đặc ập tới vì người chơi tụ tập. Đạn quét qua như gặt lúa, lướt qua thuyền gỗ. Xì dầu đỏ bùng nổ trên sông, tiếng thét thảm át cả tiếng nước. Chưa đầy 1 phút, hơn trăm người, những người chơi xông lên hàng đầu đều đã đằng sức sạch bách. Hơn 800 người chơi còn lại đứng sững tại chỗ. Những kẻ vừa nãy còn gào thét đòi đi xử lý người ta, giờ đây mặt cắt không còn giọt xi dâu nào, tay chân run lẩy bẩy. Đây chính là hiện thực. Cho dù họ có xem qua bối cảnh, nhưng chỉ cần thanh máu sụt giảm, sự ích kỷ và nỗi sợ hãi của con người hiện đại sẽ lập tức làm tan rã mọi chiến thuật. Cuồng Ca, trận này không đánh nổi rồi. Chúng ta đang dẫn dắt một lũ lưu manh mặc quân phục. Lũ khốn này, nếu lão ban trưởng mà ở đây, dùng thiết lập thép xử lý cho ra bạ mới là. Cuồng Ca, game này chân thực quá. Vừa nãy cái gáo dưa của người đó ngay trước mặt em vỡ vụn rồi. Tôi không chơi nữa, tôi muốn hoàn tiền. Lão tộc Lạc cố tình chơi bẩn à? Căn bản không xông qua được, đám đông lại náo loạn. Sự hoảng loạn lan ra như dịch bệnh. Cuồng Ca giơ đồ chơi lên định bắn chỉ thiên. Lê Lạc Lạc đi tới ngăn anh lại. Cuồng Ca, bạo lực không giải quyết được vấn đề con số, nhưng tôi có cách. Chào mọi người, tôi xin tự giới thiệu, tôi là nhà tài trợ của chương trình Lê Lạc Lạc. Giờ tôi sẽ công bố lựa chọn thực tế đầu tiên. Kể từ giây phút này, chỉ cần đứng yên tại chỗ và nghe theo sự chỉ huy của Cuồng Ca, mỗi người nhận trước 500 tệ lì xì. Giờ hãy quét mã vào nhóm nhận tiền. Bờ sông đang ồn ào, bỗng chốc như bị ấn nút tạm dừng. Vậy thật, phát lì xì sao? Thật hay giả vậy? Đây chỉ là tiền cọc thôi, chỉ cần thực hiện mệnh lệnh. Ai sống đến cuối sẽ thêm 5.000. Nếu vớt đài đầu, mỗi người thưởng thêm 5.000. Tôi nói được làm được. Đám đông đang hỗn loạn như chảo loãng. Trong chưa đầy 30 giây đã nhanh chóng xếp thành 10 phương trận chỉnh tề. Vãi trưởng, lý tưởng không cứu được lũ này, nhưng phù ba thì có thể. Cái sự siêu năng lực đầy quyến rũ này, chiêu này của cô đúng là thâm thật đấy. Không có kỷ luật nào mà tiền không mua được. Việc còn lại trông chờ vào các anh đấy. Ưng Nhãn dẫn người lập đội hỏa lực. Nhuyễn Nhuyễn, em đi cùng tôi vào trong làng. Chúng ta phải tìm bà con dân làng. Thân pháo thủ Triệu Trương Thành vẫn chưa thực sự mở lời là vì anh ấy thấy đám chúng ta không ra gì. Em cũng cảm nhận được rồi. Lúc này khi chúng ta xung phong, anh Triệu ngay cả mí mắt cũng chẳng thèm nhướng lên. Chúng ta phải chứng minh mình là binh sĩ của đội quân này. Ngôi làng Cú Nát Tiêu Điều. Để mang lại trải nghiệm chân thực, Lạc An đã cài đặt vào thôn An Thuận Trường hệ thống ký ức lịch sử. Trước đó, 2 nhóm người chơi đã từng tới đây để vơ vét nhu yếu phẩm, đá cửa cướp lương thực, làm kinh động đến những người dân vốn đã nghèo khổ khốn cùng. Lạc Lạc, chị tránh xa em ra một chút được không? Mùi nước hoa hàng hiệu và khí chất quý bà đó của chị ở đây quá nổi bật rồi. Chúng ta phải giống như con em của dân làng. Nói xong, Nhuyễn Nhuyễn quẹt một nắm cho đen lên mặt, thậm chí còn bôi một ít lên miếng vá ở đầu gối.
Sau đó cô ấy đi tới trước một căn nhà tranh rách nát. Hãy gõ cửa. Bà con đừng sợ. Em là quân y đi ngang qua. Em muốn xin miếng nước uống. Theo sau lời xin nước uống của Nhuyễn Nhuyễn, những bóng hình nén nhịn trong nhà bỗng im bặt. Ngay sau đó là tiếng vật nặng chặn cửa, có thể nghe thấy loáng thoáng. Tiếng khóc của một phụ nữ và tiếng gầm gừ nén nhịn của người đàn ông. Mặc kệ, đám lính các người chẳng có ai tốt lành cả. Cậu bị các người cướp, ta cũng mất rồi. Các người còn muốn cái gì nữa? Cố nhiên tên lạc tặc này đã gài bẫy ở màn này. Những người chơi trước đã làm bại hoại hết thanh danh rồi. Nhuyễn Nhuyễn không gõ cửa tiếp nữa. Cô ấy trực tiếp ngồi xuống bên bậc cửa, đầy phân bò và bùn nhão. Nhuyễn Nhuyễn, bẩn hết cả rồi, cái quần của mày. Mày im đi, thưa bà con. Em không vào đâu, em thực sự đi không nổi nữa rồi. Chỉ xin nghỉ chân ở cửa nhà mình một lát thôi. Nhuyễn Nhuyễn mở túi cứu thương ra, bên trong chỉ có nửa bình nước muối, đục ngầu và một nắm thảo dược khô héo đen kịt. Đây là vật phẩm khởi đầu hệ thống cho cô ấy, cũng là mạng sống của cô ấy trong phó bản này. Bên trong nhà lại truyền đến tiếng thét vô cùng yếu ớt của một đứa trẻ, giống như bị co giật do sốt cao. Wow, tiếng khóc nghẹn ngào. Nhuyễn Nhuyễn nghiến chặt răng, đem chai nước muối và thảo dược đó men theo cái lỗ chuột gặm dưới chân cửa, cẩn thận đẩy vào bên trong. Nghe tiếng thì chắc vết thương đứa nhỏ mưng mủ rồi. Hãy dùng chút nước muối này để rửa, nhai nát thảo dược rồi đắp lên. Bác cứ yên tâm, con không lấy tiền, cũng không vào nhà đâu. Giữa lúc binh đao loạn lạc, lính đưa đồ mà không lấy tiền, còn hoang đường hơn cả vàng rơi từ trên trời. Then cửa được kéo ra, một người phụ nữ gầy trơ xương, tay nắm chặt một cây kéo lớn đã rỉ sét, cảnh giác nhìn chằm chằm Nhuyễn Nhuyễn. Thấy em không mang đồ chơi, dường như đã xác định được. Nhuyễn Nhuyễn không giống với đám lính trước đây. Người phụ nữ vứt cây kéo trong tay xuống, quỳ rạp xuống đất. Cứu con tôi với, làm ơn cứu nó với. Nhuyễn Nhuyễn không nói hai lời, đi thẳng vào trong nhà. Cô ấy dùng con dao găm nhỏ mang theo từ hệ thống hơ qua hơ lại trên ngọn lửa. Con là lính quân y do đích thân lão ban trưởng đào tạo, lúc này tuyệt đối không được nhát gan. Đứa trẻ vì đau đớn mà khóc rất thảm thiết. Nhuyễn Nhuyễn tuy xót xa, nhưng tay vẫn vững như Thái Sơn để làm sạch vết thương. Trước đây lúc thái rau, lợ cắt vào móng tay thôi cũng phải khóc nửa ngày. Giờ đây lại điềm nhiên xử lý vết thương. Đây chính là sự thức tỉnh sau khi bước qua núi tuyết. Sao? Ánh mắt ấy, nếu lão ban trưởng còn ở đây, chắc chắn sẽ xoa đầu cô ấy và bảo đứa trẻ ngoan. Sau khi làm sạch vết thương, người phụ nữ từ kẽ gạch dưới đất lấy ra một hũ gốm, đổ ra mười mấy đồng tiền xu đã rỉ xanh và 2 mẩu bạc vụn. Quân nhân đại nhân, đây là số tiền cứu mạng của cả nhà chúng tôi, xin hãy nhận lấy ơn cứu mạng này. Số tiền đó tuy không nhiều, nhưng trong phó bản này, đó chính là mạng sống. Nhuyễn Nhuyễn đỡ lấy tay người phụ nữ, cô đứng thẳng lưng, chỉnh lại bộ quân phục trên người. Bác ơi, bác nhìn cho kỹ đi, trên áo con là gì? Chúng con là quân đoàn đỏ. Không lấy của dân một cây kim sợi chỉ, đây là kỷ luật sắt. Không lấy một cây kim sợi chỉ. Bác giữ tiền mua đồ ăn cho bé đi, chúng con đi đây. Nhuyễn Nhuyễn và Lê Lạc Lạc sau khi về đội đã nói rất nhanh, kể lại toàn bộ chuyện vừa xảy ra trong căn nhà mái tranh. Sau khi Cuồng Ca nghe xong chuyện của Nhuyễn Nhuyễn, điếu thuốc trên tay anh rơi xuống đất. Bảo sao chúng ta chẳng hô hào được ai? Bảo sao Triệu Chương Trình lại khinh thường đám người chúng ta? Mặc bộ quân phục này trên người nhưng lại làm những việc như thổ phỉ. Cả đoàn nghe đây. Ý anh là sao? Trận này phải đánh, nhưng quân hồn phải lập trước. Đến nay tất cả người chơi không được vào làng, không được gõ cửa, không được lấy đồ. Cuồng Ca, đây chỉ là trò chơi thôi mà. Ngoài chơi âm mấy độ, lại còn đầy phân bò. Tại sao không cho chúng tôi vào nhà ngủ? Đúng đấy, dù là lấy chút đồ chống lạnh đại đi cũng được mà. Đêm hôm thế này sẽ có người đăng xuất vì lạnh đấy. Khi Cuồng Ca đang nói thì đừng ngắt lời. Nếu không món đồ chơi này sẽ tác động vật lý vào chân tụi mày đấy. Tao biết tụi mày đến đây là vì tiền, cũng biết tụi mày sợ lạnh, nhưng đêm nay kẻ nào dám bước vào làng một bước, đồ chơi trong tay tao sẽ tiễn kẻ đó đi đầu tiên. Muốn nhận lì xì, muốn phá đảo game thì tất cả cắm chốt ở bãi phân bò đó cho tao. 1000 người vốn đã quen với điều hòa và giường em trong cái lạnh thấu xương của đêm nay đã bắt đầu hiểu được sức nặng đằng sau những con chữ đó. Phía xa, Triệu Chương Trình trong bóng tối đã mở mắt ra. Đám nhóc con này cũng có chút thú vị. Để thay đổi lịch sử khốc liệt tại sông Đại Độ, Cuồng Ca đã đúc lại quân hồn. Sau khi có được sự tin tưởng của người chèo thuyền soái Bá Tử, cuộc vượt sông chính thức bắt đầu. 9 chiến sĩ đột kích cùng 8 người chèo thuyền huyền thoại bước lên con thuyền độc mộc, ngược dòng trong cơn bão. Cuồng Ca, đừng để bị đăng xuất dưới sông đấy. Chèo thuyền đi, lên nào. Sóng quá lớn, vừa mới rời bờ
Cùng ca đã cảm thấy ván thuyền dưới chân chịu nặng. Tiếp đó cả người như bị hất tung lên không trung, nước sông lạnh thấu xương, dội thẳng vào mặt, khiến bộ quần áo mỏng manh ướt sũng, cái lạnh thấm vào tận xương. Bát Bát Đại Thuận bám chặt vào mạn thuyền trơn trượt. Trong lòng bồn chồn, dạ dày đảo lộn. Cấm được nôn, nuốt ngược lại cho tao. Nôn ra là mất nhuệ khí đấy. 9 chiến sĩ trên thuyền, sắc mặt trắng bệch, vì phản hồi sinh lý 100% nên trong dạ dày như sóng cuộn biển gầm, nhưng mỗi người đều như chiếc đinh đóng chặt tại chỗ, không một ai cử động. Lão Soái đôi mắt đỏ ngầu, cây lái dài trong tay như mọc ra từ trên người ông ấy vậy. Ông ấy nhìn chằm chằm phía trước, nơi có những vòng xoáy như nước sôi lờ bỏng. Trong khoang thuyền cũng đã ngồi đầy người. Khoảnh khắc con thuyền gỗ lao khỏi bãi sậy che chắn, từ lỗ châu mai của hai lô cốt đen ngòm bên bờ đối diện, ngay lập tức phun ra hai con hỏa xà đỏ rực. Một người chèo thuyền bị bắn bay nón lá, đạn sượt qua da đầu. Shizuo ngay lập tức che mở mắt, nhưng mái chèo trong tay ông ấy lại càng khô nhanh hơn, vì chỉ cần chậm 1 giây, cả thuyền sẽ phải làm mồi cho cá. Phản công, tổ súng máy áp chế cho ta. Người chơi tuy có lợi thế hỏa lực, nhưng lại chẳng làm gì được lô cốt đó. Sóng càng lúc càng dữ, thuyền như chiếc lá rụng trong cuồng phong. Lão Soái gầm lên, nửa người dườn ra khỏi mạn thuyền, dùng hết toàn lực đè chặt thanh bành lái, suýt chút nữa văng ra. Tất cả ngồi im cho ta, đừng ai đứng lên hết, không muốn hẹo thì nằm im. Bất ngờ, tay súng máy đối diện khóa chặt vị trí lái, một loạt đạn theo hình rẻ quạt quay ngang về phía đuôi thuyền, nơi Lão Soái đang đứng. Ông ấy hai tay giữ chặt, chống chọi dòng nước xiết, không thể tránh cũng không được tránh. Nếu ông ấy hẹo, thuyền chắc chắn lật. Tang rồi, lần này xong đời rồi. Ngay lúc ngàn cân treo sợi tóc, Bát Bát Đại Thuận không chút do dự chắn trước mặt Lão Soái. 3 bông hoa xi dâu đỏ rực nở rộ trên lồng ngực Bát Bát Đại Thuận. Động năng khổng lồ của đạn súng máy hạng nặng nghiền nát xương ngực và nội tạng của anh ta. Lưng của Bát Bát Đại Thuận va mạnh vào lòng Lão Soái. Vương Béo có mạnh hơn Lão Soái không? Ông ấy đã lái thuyền trên sông Đại Độ suốt 30 năm, từng thấy quỷ đuối nước, từng thấy xác bị đồ chơi xử lý, nhưng ông ấy chưa từng thấy ai lại vì cứu một người. Người phu thuyền vừa mắng họ là binh tặc giờ đang bàng hoàng. Sửng sốt, mọi chuyện vẫn chưa kết thúc, loạt đạn đó vẫn chưa dừng lại. Đồ khốn kiếp. Người chơi thứ 2 đứng dậy, bị tác động văng xuống nước. Người chơi thứ 3 lại đứng lên. Bọn tao đã nói là sẽ chắn. Chắn đạn thì bọn tao sẽ giữ lời. Chỉ trong vài giây, 3 mạng người. 3 bức tường thịt đã hứng chọn loạt đạn chí mạng đó vào người. Cái đồ chết tiệt này, cứ hóa hết cho tao. Dù có phải bỏ mạng ở dòng sông này, cũng phải đưa ân nhân lên bờ. Hô, đừng dừng lại. 5 chiến sĩ đột kích còn lại không hề sợ hãi. Tôn Hùng là Liễu Chiêu. Nhưng anh linh chiến sĩ, Lão Triệu lẩm bẩm. Tên của 18 dũng sĩ vượt sông Đại Độ. Ngón tay đang gõ vô thức trên đầu gối của ông. Đột ngột dừng lại. Giây tiếp theo, trong sự kinh ngạc của Lam kỵ sĩ và gã con số, bức tượng này đã sống lại. Triệu Trương Thành chậm rãi đứng dậy. Ông đưa ngón tay cái của bàn tay trái đầy vết bỏng lạnh, nhắm mắt trái dùng pháp đo khoảng cách bằng tay. Đây là bản năng khắc sâu vào xương tủy, là trực giác được đánh đổi bằng mạng sống của vô số đồng đội. Ông định dùng tay không đỡ pháo để bắn, không bệ đỡ, không giả pháo. Đừng làm phiền ông ấy đang tìm kiếm. Khoảnh khắc linh hồn trở về. Dữ liệu không cứu được cùng ca, nhưng linh hồn của thần pháo thì có thể. Của pháo bay qua mặt sông rộng lớn, xuyên qua gió ngang, lao thẳng vào lỗ châu mai duy nhất của lô cốt bờ bên kia. Bên trong lô cốt bùng lên, ánh lửa nổ tung, cơn bão kim loại gây nghẹt thở đó đã dừng lại. Một phát trúng đích, bắn không cần giá pháo mà vẫn trúng. Gã con số nhìn cái lô cốt đang bốc khói đen, cả người đờ đẫn. Dữ liệu trước trực giác của thần pháo dường như không đáng một xu. Lam kỵ sĩ lúc này cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Thần pháo quả nhiên là thần pháo, anh ta đã cực đúng. Cùng ca nhìn lô cốt đã im tiếng ở bờ bên kia, rồi ngoảnh đầu lại, nhìn bóng hình lẻ loi bên bờ sông xa xôi, vẫn giữ tư thế quỳ gối đó. Hốc mắt anh chợt đỏ hoe. Sự thức tỉnh của phàm nhân tất yếu sẽ trả bằng giá xi dâu, dùng cả mạng sống của nhóm Bát Bát Đại Thuận mới đánh thức được thần pháo thủ này. Thấy chưa? Người nhà đang dõi theo chúng ta đấy. Nếu còn không xông lên được thì chúng ta đừng hòng quay về nữa. Kiện chúng đi. Hỏa lực bờ bên kia tạm ngưng. Thuyền gỗ tiến vào đoạn sông Quỷ Kiến Sâu. Dòng nước kỳ quái, một tiếng rắc vang lên. Cây sao dài trong tay soái bà tử do lực xoắn quá lớn đã vẽ liền ngay giữa vòng xoáy.
Phía trước có xoáy ngầm, mất kiểm soát phương hướng rồi. Để tôi xuống đẩy thuyền. Các anh là người cầm quân đánh giặc. Mạng sống quý giá, vừa rồi người của các anh đã đỡ đồ chơi thay tôi. Giờ lính có thể ngã xuống, chúng tôi cũng không phải hạng hèn. Nhảy xuống như sủi cảo nào các anh em thuyền công. Từng người một không chút do dự nhảy xuống nước. Cuồng ca cũng nhảy theo xuống. Muốn tất cả bọn họ quay lại thuyền. Lên thuyền đi. Các người mau lên thuyền đi. Đột nhiên, thuyền công trẻ tuổi Thuận Tử gặp nạn. Cánh tay chụp vào không trung, một ngọn sóng ấp tới, thân hình gầy yếu của cậu ấy như một chiếc lá khô, bị cuốn thẳng vào bãi đá lởm chởm. Thuận Tử. Soái Bà Tử nghiến răng đến bật máu. Đó là em trai ruột của anh ta, nhưng anh ta không dám dừng thuyền. Cởi xa cạp ra cho tao, giữ chặt tao lại. Kéo lên. Thuận Tử được Cuồng ca cứu về từ kẽ răng của Diêm Vương, nhưng mười mấy giây cứu người đó đã khiến con thuyền xoay ngang giữa dòng. Tốc độ chậm lại, dưới tảng đá khổng lồ bên sườn, một khẩu trọng liên cực kỳ kín đáo bất ngờ xé toạc lớp ngụy trang. Lửa đỏ phun ra trúng thân thuyền đang chắn ngang giữa sông, biến nó thành một bia tập bắn chắc chắn năng suất. Xong rồi, không thể né tránh. Thần pháo thủ Láo Triệu cảm nhận được đường cong vô hình đó, không cần tính toán, không cần ngắm bắn, cơ thể là bệ giá, linh hồn là tâm ngắm. Thần pháo thủ đỉnh quá. Đây chính là đòn tấn công từ trên cao của năm 1935. Qua được Quỷ Môn Quan rồi, phía trước là đường núi, xông lên. Thuyền gỗ cách bãi bồi chỉ còn vỏn vẹn 30 mét. Bờ bên kia vốn dĩ im lìm như tờ, bỗng nhiên xuất hiện những bóng người đen kịt. Lô cốt của chúng nổ rồi, nhưng bọn chúng vẫn còn rất đông. Mau đuổi chúng xuống sông và phá hủy thuyền của chúng. Phá hủy đi. Biết được cánh tay phải của lão ban trưởng là bị mất ở sông Đại Độ khi yểm trợ đội đột kích. Để thay đổi đoạn lịch sử bi tráng này, nhóm Cuồng ca đã trải qua huyết chiến. Ba người chơi bát đại thuận còn dùng mạng để truyền tin. Căng thẳng đến phút cuối cùng, thần pháo thủ Triệu Trương Thành trong nghịch cảnh đã thi triển tuyệt kỹ ban trưởng bái Phật cây lở núi, cắt đứt đường rút quân của địch. Vượt qua Quỷ Môn Quan rồi, phía trước là đường núi, xông lên. Xông lên, đuổi bọn chúng xuống sông. Mau phá hủy thuyền của chúng. Chỉ huy. Vùng đồ trời dẫn theo hơn 200 người phát động đợt phản công. Mục tiêu nhắm thẳng vào bờ sông nơi nhóm Cuồng ca sắp đổ bộ. Ở mũi thuyền, Cuồng ca nhìn kẻ địch tràn tới như sóng thần. Kẻ địch đang ùa tới. Anh ta mỉm cười để lộ hàm răng dính đầy xi dâu. Anh ta cầm đồ chơi hét lớn, giọng nói đầy khí thế. Anh em, thuyền không được dừng lại, phải quay lại đón đại quân lên mảnh đất này. Dù có phải dùng răng cắn, chúng ta cũng phải chiếm cho bằng được. Thuyền gỗ mang theo quán tính cực lớn, đâm sầm vào bãi sông đầy đá lởm chởm. Thuyền chưa kịp dừng hẳn, 6 bóng người như 6 con thú hung hãn nhảy thẳng từ mũi thuyền xuống. Đừng tìm chỗ nấp, thằng nào cũng phải xông lên phía trước cho tao. Dọn sạch cái đầu cầu này cho tao. Điều này hoàn toàn không đúng logic chiến thuật. Đối mặt với hơn 200 kẻ địch đang phản công điên cuồng, người chơi thường lẽ ra đã phải tìm chỗ nấp rồi, nhưng Cuồng ca không thể. Nếu họ né tránh hàng nóng của địch sẽ rơi trúng thuyền. Con thuyền này là hy vọng duy nhất. Cốt đi, mau đi đón người cho tao. Trường quan, theo quy tắc, em không thể bỏ mặc các anh mà chạy. Chết tiệt, chỉ có duy nhất con thuyền này. Thuyền mà nát thì mấy vạn người phía sau đều bay màu. Cái hẹo gì, không phải mày muốn trả nợ ân tình sao? Mang đám anh em của tao qua đây cho tao. Đó chính là trả nợ ân tình. Giọng của Cuồng ca bị những làn đạn dày đặc, tiếng rít xé toạc, vài đóa hoa nước bắn tung tóe quanh. Cạnh Cuồng ca bắn tung tóe đầy mặt anh ấy. Một thành viên trong đội bị trúng đạn vào vai ngã xuống, lại được đồng đội bên cạnh túm chặt cổ áo nhấc bổng lên, quay người trở lại bờ nam. Tổ, bắn tỉa, cho cái đầu tên chỉ huy đó bay màu cho tao. Ưng Nhãn nằm phục sau tảng đá, cây hàn dương tạo cookie đó thì chặt vào hõm vai. Tên sĩ quan địch đang vung vẩy súng lục cách đó 200 mét. Đó là một điểm đen đang di chuyển, phải bắn đón đâu. Gió thổi, vị trí di chuyển, 2 tiếng súng vang lên. Qua là một tên tiểu đoàn trưởng địch đang chỉ huy xung phong bờ bên kia. Cơ thể bỗng khựng lại, một viên đạn bắn nát tảng đá dưới chân hắn, khiến hắn khựng lại theo bản năng. Ngay sau đó, viên đạn thứ hai kim chính xác vào cổ. Xi dâu bắn tung tóe trên sườn núi. Sự hỗn loạn của quân địch chỉ kéo dài trong chốc lát. Quân địch sau khi mất chỉ huy, ngược lại càng điên cuồng hơn. Anh em, giờ chỗ này thuộc về chúng ta rồi. Chỉnh mức, cảm nhận đau đớn xuống thấp nhất. Chỉ cần còn một người đứng vững thì đừng để lũ danh con này chạm vào dòng sông. Thủ kỹ.
Ngay khi đội đột kích chiếm được công sự đầu tiên tại đầu cầu, một tiếng gọi vang lên, cùng ca. Nhanh lên, viện binh đối phương đến rồi. Đó là cả một tiểu đoàn đấy. Các cậu sẽ bị dẫm thành thịt, nát mất. Phía sau là sông Đại Độ, hàng vạn quân mã. Lắp lưỡi lê vào, hết đạn thì dùng răng mà cắn. Lớp da thịt này của chúng ta không được vứt bỏ trong bùn đất. Triệu Trương Thành vẫn giữ tư thế một tay. Bái Phật, tay trái của ông đỡ lấy nòng pháo. Do bắn liên tục ống sắt đó đã chuyển sang màu đỏ sơn đáng sợ. Triệu đại ca, dừng tay đi. Tay của anh cháy khét rồi. Lòng bàn tay trái của Triệu Trương Thành áp vào nòng pháo, nóng bỏng, phát ra tiếng xèo xèo cùng khói trắng. Lên qua kẽ tay bốc lên, bốc mùi da thịt cháy xém như đôi tay anh. Vẫn vững như tháp sắt. Vẫn chưa về vị trí, phát cuối cùng. Đại ca, góc đó không bắn trúng viện quân đâu. Sườn núi sẽ chắn đường đạn. Đó là góc chết. Ai bảo tao muốn bắn người hả? Bắn Trạch rồi. Trạch đi đâu thế hả? Anh ta bắn vào tảng đá hỏng đó làm gì? Phát tiếp theo, vừa vặn nổ ngay vết nứt của tầng đá phong hóa. Lực bành trướng từ vụ nổ khiến tảng đá lớn, có kích thước bằng nửa sân bóng rổ, cùng với lượng đất đá khổng lồ bám trên đó, phát ra một tiếng kêu rên rỉ. Quá tải. Sau đó đổ sập, tảng đá rơi xuống đó. Tuy không trực tiếp đè chúng đại quân, nhưng nó đã giáng mạnh xuống con đường mòn duy nhất ban đầu. Hơn 200 kẻ đang hùng hổ, lúc này loạn như cào cào. Kẻ bị đá tiễn đi, kẻ mất mật ngã xuống sông, còn có kẻ tưởng bị hỏa lực mạnh nên ôm đầu chạy thục mạng. Vòng vây chắc chắn đang xuất đó lại thực sự bị phát pháo của thần xạ thủ bắn ra một lỗ hổng. Thế này cũng được luôn sao? Đây là bắn pháo sao? Đây rõ ràng là lắp mắt thần vào rồi. Anh em, đường bị cắt rồi. Giờ là lúc chúng ta chút giận. Lên cho tao. Nhát này là chém thay cho bát đại thuận. Nhát chém này là chém thay cho anh em đã nằm lại dưới dòng sông. Cứ ngỡ thuyền còn lâu mới tới, nhưng xoài bá lại dẫn theo 8 công nhân thuyền liều mạng ngược dòng đi lên. Đội đột kích thứ hai như thần binh giáng trần, trong nháy mắt dọn sạch bãi sông. Theo sau xoài bá và đồng đội dốc hết sức qua lại lần 3, lần thứ 4. Càng lúc càng nhiều người chơi đã đặt chân lên bờ. Bắc Ngạn Đại Độ Hà, thiên hiểm đã bị phá. Tiếng súng cuối cùng cũng dần thưa thớt. Anh Triệu, chúng ta thắng rồi, anh thấy không? Quân địch đều bị chôn vùi. Bóng dáng của Triệu Trương Thành bắt đầu mờ dần. Ông ấy cúi người xuống, để lại một cuốn sổ nhỏ ố vàng. Bắn chúng chính là bản lĩnh, dám đỡ đạn. Đó là cái hồn, đừng để mất đi cái hồn ấy. Nhận được đạo cụ các sử thi, sổ tay thần pháo thủ lóe lên ánh sáng trắng. 1000 người chơi quay lại sảnh tổng kết. Thông báo hệ thống, chúc mừng đoàn tiên phong do người chơi cuồng ca dẫn dắt cường tập vượt sông Đại Độ, vượt đài đầu tiên thành công. Chế độ trải nghiệm cốt truyện đã mở khóa, đang tổng kết phần thưởng. Ngay lúc này, một loạt tiếng thông báo dồn dập vang lên khắp cả khán phòng. Anh em ơi, vào nhóm đi. Trong nhóm chat của đoàn 1000 người, một cơn mưa lì xì rơi xuống. Lời hứa đã được thực hiện. Ai còn sống mỗi người nhận được 2000, tổng cộng thêm 5000, còn có cả lì xì thưởng thêm. Ở giữa sảnh chờ, màn hình chính khổng lồ bỗng nhiên tối đen. Ngay sau đó, một dòng chữ lớn màu đỏ từ từ hiện ra. Vô số người chơi đều trợn tròn mắt, sẵn sàng chiêm ngưỡng tư thế ai hùng của mình trong lịch sử. Nhưng thứ xuất hiện trên màn hình lại là những thước phim đen trắng thô sơ, không nhạc nền. Chỉ có tiếng gió rít gào và tiếng gầm thét đinh tai của dòng sông. Hình ảnh chuyển rời đến một bóng dáng quen thuộc. Động tác của thần pháo thủ cực nhanh, tay trái đỡ pháo, tay phải nạp đạn. Phát đầu tiên phá hủy lô cốt địch, phát thứ hai đánh nổ trận địa súng máy, phát thứ 3 khi quân địch phản công, nổ tung giữa đội hình. Thần pháo thủ 3 phát định Giang Sơn, không cần hiệu chuẩn, bách phát bách trúng. Người chơi không hề thấy ngạc nhiên bởi thực lực của thần pháo thủ. Họ đã được chứng kiến tận mắt. Hình ảnh lại lóe lên một lần nữa bên cạnh chiếc thuyền trên sông Đại Độ. 18 bóng hình chia làm 2 nhóm dưới sự yểm trợ của hỏa lực thân sâu của thần pháo thủ. Họ xông lên bờ địch ngay lập tức. Lựu đạn bay tung, súng tiểu liên gầm thét điên cuồng, khói súng cuồn cuộn, dũng sĩ vượt hiểm, ánh đao lấp loáng khiến địch khiếp vía. 18 dũng sĩ sông Đại Độ đã đánh tan nát cả một tiểu đoàn quân địch. Cuối cùng hình ảnh dừng lại ở một bức ảnh đen trắng. 18 bóng hình hiện ra, đứng vững trên bãi bồi bờ Bắc dù đang mang thương tích. Dù khắp người dính đầy xi dâu nhưng
Không thiếu một ai, toàn trường xôn xao. Nhóm cuồng ca vô cùng kinh ngạc, họ đã tung ra tận 4 đợt quân tiên phong, đều là những cao thủ hàng đầu, vậy mà cũng tổn thất một nửa nhờ thực lực cao thủ và sự liều mạng xông pha của người chơi mới đánh tan được một tiểu đoàn địch. Sao 1.000 người lại mất một nửa, trong khi 18 người kia đánh bại cả tiểu đoàn mà không thiếu một ai. Cảnh chat livestream cũng im lặng, các người chơi dốc hết sức lực mô phỏng cũng chỉ là kỷ luật và lòng dũng cảm thường nhật của Xích Sắc Quân. Dù chúng ta so với các tiền bối ở thế giới song song chỉ là một lũ gà mờ, nhưng con đường này vẫn phải tiếp tục đi. Sông đại độ cuối cùng cũng qua rồi, ở phía trước chính là trận chiếm cầu Lư Định. Sau khi vượt sông đại độ, cuồng ca phát hiện dù đã dốc hết sức cũng chỉ giữ lại được 5% cánh tay phải của lão ban trưởng. Vì tia hy vọng nhỏ nhoi đó, anh ta đã đưa ra quyết định chấn động toàn cầu, từ bỏ mọi trang bị thần cấp, xóa sạch 500.000 điểm tích lũy, chỉ để gửi cho lão ban trưởng trên núi tuyết một bát mì thịt băm đã muộn cả một đời. Con đường này vẫn phải tiếp tục đi. Sông đại độ qua rồi, phía trước chính là trận chiếm cầu Lư Định, chỉ là hiện thực không diễn ra theo nhịp độ người chơi dự tính. Sau khi vượt sông đại độ, ngày thứ 2 sau khi phá đảo, trận chiếm cầu Lư Định vẫn chưa được ra mắt. Trang chủ Xích Sắc Viễn Trinh chỉ đăng vòn vẹn 4 chữ: hẹn gặp sau 3 ngày. Đây là gì? Phiên bản nâng cấp cầu độc mộc à? Lầu trên nhìn cho kỹ đi, đó là xích sắt, 13 sợi xích sắt. Đừng có lanh chanh nữa, quên lão ban trưởng từng nói gì rồi sao? Cánh tay của ông ấy mất ở đâu? Chỉ một bình luận này ngay lập tức khiến toàn server im lặng, bởi vì sau bến An Thuận chính là cây cầu đó, nơi lão ban trưởng mất cánh tay chính là An Thuận. Đường từ An Thuận trưởng đến cầu Lộ Định 520.000 tích phân. Ta đã dùng mạng của nửa trung đoàn anh em để đổi lấy lượt phá đảo đầu tiên, vậy mà trong mắt lão tặc Lạc An chỉ đáng 5%. Hệ thống phán định chúng ta dù đã thắng ở An Thuận trường, nhưng linh hồn vẫn chưa đứng vững. Xem màn sau đi, đó mới là 95% trọng tâm. Không có vũ khí hạng nặng thì 5% này chúng ta cũng không giữ nổi. Phát hiện tích phân của người chơi vượt mức giới hạn, đã mở cổng cửa hàng hệ thống chi viện tiền tuyến. Bộ không trợ lực đơn binh mọi địa hình. Tốc độ hành quân tăng thêm 50%, hoàn toàn dựa vào cảm biến nhiệt. Giá bán 300.000 tích phân. 7 máy bay không người lái cấp chiến thuật, kèm bom và định vị chính xác điểm hỏa lực. Giá bán 200.000 tích phân cấp cao. Thuốc hồi phục thể lực, xóa bỏ ngay lập tức mọi mệt mỏi và chấn thương. Giá 50.000 tích phân. Cuồng ca nhìn chằm chằm. Có cái này rồi, quãng đường 329 dặm đó, chúng ta chạy còn nhanh hơn ngựa truy đuổi. Không, nhưng thứ đó không cứu được tay bác ấy. Có tiếp tế đặc biệt, mì thịt băm nóng hổi, giá 500 tích phân mỗi phần. Áo bông dày phiên bản cũ, giá 2.000 tích phân mỗi chiếc. Giữ ẩm tăng 300%. Hán Dương tạo, phiên bản mới xuất xưởng, giá 5.000 tích phân mỗi khẩu, kèm theo đủ lượng đạn dược. Cuồng ca chạm vào mạn sườn, dù cảm giác đau ở đó đã biến mất, nhưng cơn đau ào từ xương gãy dường như vẫn còn đọng lại trên tay. Anh ấn mạnh vào màn hình. Chúng ta đã liều mạng phá đảo đầu tiên để làm gì? Chẳng phải vì lúc này sao? Mua thứ tốt nhất cho họ, mang lên hết đi. 30 phần mì thịt băm đó, dù không ăn hết cũng phải mang đi cho tao. Mì thịt băm 30 phần. Đổi thành công, áo bông, đổi cho cả tiểu đội, đặc biệt là lão Lý. Cái lưng hay gùi đồ của ông ấy nát hết rồi, lấy lại giày nhất cho ông ấy. 50 chiếc áo bông dày. Đổi gương thành công. Tiểu đậu tử không phải rất sót cây lão đào thống sao? Đổi cho thằng bé cây mới, chọn cây nào có đầu dùi chuẩn nhất ấy. Đã đổi thành công 20 khẩu Hán Dương tạo bản xuất xưởng. Điểm tích lũy tuôn ra như nước, vơi đi vèo vèo. Nếu là ở trò chơi khác, cái hành động đem loại tiền tệ cao cấp đổi lấy vật phẩm tiêu hao một lần không thể mang vào tiến trình thế này, chắc chắn sẽ bị trừ là phá gia chi tử. Nhưng lúc này đây, cả ba chỉ thấy cực kỳ sướng. Cái kiểu tiêu xài như đại gia này không chỉ sướng về vật chất, mà còn là sự giải tỏa về cảm xúc. Quay lại núi tuyết thôi, một luồng sáng trắng lóe lên. Cả ba lần nữa đặt chân lên núi Gia Kim. Chế độ hiện tại, chế độ trải nghiệm cốt truyện. Tần suất cảm giác đau 99%, miễn giảm sát thương môi trường 80%,
Cuồng ca cúi đầu nhìn bản thân. Trang bị cao cấp vừa đổi trên người tuy vẻ ngoài trông như một chiếc áo bông rách nát, nhưng bên trong ấm áp như một lò sưởi nhỏ. Dưới chân đi đôi ủng trống trượt dày dặn, đi trên tuyết ngập đầu gối mà như đi trên đất bằng. Ưng Nhãn vác cái túi tiếp tế khổng lồ, bước chân nhẹ nhàng như đang đi dạo công viên. Nhuyễn Nhuyễn cũng đỏ bừng mặt vì phấn khích, hào hứng nhìn ngó khắp nơi. Cảm giác này giống như ếch mắc cắp quay lại tân thủ thôn vậy. Đại loại là thế, nhưng sự vô đối này không mang lại cho họ cảm giác sướng khi bán hành cho kẻ yếu, mà lại nảy sinh một nỗi chua xót khó tả. Bởi vì họ đã nhìn thấy đội ngũ phía trước trong cơn bão tuyết. Một nhóm người đang chật vật nhích từng chút, quần áo họ mong manh, mỗi bước đi đều phải dừng lại thở dốc hồi lâu. Bóng dáng của tay đó dẫn đầu đoàn người, dùng thân mình rẽ gió tuyết giống như một tấm bia đá có thể đổ xuống bất cứ lúc nào, nhưng vẫn cố chống đỡ. Ba người cùng ca không lộ diện ngay lập tức, mà lặng lẽ đứng sau một tảng đá khổng lồ. Chỉ thấy lão ban trưởng dẫn theo đội ngũ co cụm dưới một vách băng chắn gió, không lửa, không lương thực. Lão ban trưởng đang đối diện với khoảng không, dùng đôi bàn tay to khỏe khua khoắng, giọng nói khàn đặc nhưng lại đầy sự cám dỗ, kể cho những chiến sĩ nhỏ đang kiệt sức, miêu tả về bát mì vốn không hề tồn tại kia. Nước dùng phải dùng thịt lợn nửa mỡ nửa, nạc thái thành hạt lựu nhỏ, đổ vào chảo dầu nóng hôi hổi. Xèo một tiếng, được không, đừng vẽ nữa. Lão ban trưởng bỗng quay đầu, mắt lóe lên một tia cảnh giác, tay theo bản năng chạm vào hàng nóng. Ban trưởng, hôm nay không ăn không khí, hôm nay ăn đồ thật. Nắp vung mở ra, một mùi hương cực kỳ bá đạo quét sạch gió tuyết bùng nổ. Đó là hương vị thực sự. Quả dầu ớt nóng hổi hôi hổi, là hương sốt thịt lợn nồng nàn, là vị chua sảng khoái của giấm sau khi đun nóng, còn có tỏi và hành hòa quyện cùng hương thơm thanh khiết. Xung quanh bỗng chốc yên tĩnh lại. Tiểu Đậu Tử trợn tròn mắt, Tiểu Hổ há hốc mồm, ngay cả người luôn điềm tĩnh như lão ban trưởng lúc này cũng giống như bị trúng thuật định thân, cả người đứng hình tại đó. Đây là mơ sao? Còn nghe ra đó làm gì? Tranh thủ lúc còn nóng. Đây không phải mơ, ban trưởng, đây là thịt dành cho bác. Là thịt. Nước mắt lão ban trưởng trào ra, không một điểm báo, nhỏ xuống đôi bàn tay. Cuồng ca đang bưng bát cho bác, nhưng bác không kịp lau lệ, thậm chí chẳng kịp nhai, chỉ biết nuốt lấy nuốt để từng miếng lớn. Còn ở bên cạnh lão Lý, Nhuyễn Nhuyễn lẳng lặng giúp chú ấy tháo nồi hành quân, sau đó đem chiếc áo khoác mới dày dặn khoác lên người lão Lý. Chú Lý cáo này ấm lắm, chú mặc đi. Ở phía bên kia, Ưng Nhãn tìm thấy Tiểu Đậu Tử trong góc, anh lấy đi. Khẩu súng trường mòn vẹt của Tiểu Đậu Tử, đưa khẩu hán dương tạo mới tinh vào lòng Tiểu Đậu Tử, rồi thuận tay nhét thêm vào một bộ túi. Dụng cụ tu sửa tinh xảo, sau này đừng dùng dễ rách lau đồ chơi nữa, dùng cái này đi, đồ chơi này sẽ theo mày đến cuối cùng. Cuồng ca nhìn cảnh tượng này, nhìn lão ban trưởng ăn đến mức mồm mép đầy mỡ, nhìn những chiến sĩ trẻ, gương mặt hiện lên vẻ hạnh phúc như đang ở thiên đường. Nhìn lão ban trưởng ăn đến mức miệng đầy dầu, anh ấy mỉm cười nhưng rồi nước mắt cứ thế trào ra. Anh ấy rất tỉnh táo hơn bao giờ hết. Đây chỉ là chế độ cốt truyện. Trong lịch sử thực tế, lão ban trưởng chưa từng được ăn bát mì này. Chúng tôi giúp các bác thực hiện ước mơ trong thế giới ảo, là để ghi nhớ những gian khổ của các bác ngoài đời thực. Cầu lộ định sắp tới, dù khó khăn thế nào, dù phải trả giá bằng bao nhiêu mạng, cánh tay này của bác, tao nhất định sẽ giữ lại. Gió tuyết dường như đã nhỏ đi. Lão ban trưởng đặt cái bát đã liếm sạch sẽ xuống, phát ra một tiếng vang sảng khoái, xa xỉ. Tiếng ợ hơi mang theo mùi thịt thơm phức. Đó là âm thanh tuyệt vời nhất mà cả đại đội từng nghe thấy. Ăn xong rồi, cuồng ca, âm nhạc, Nhuyễn Nhuyễn lặng lẽ biến mất trong màn gió. Tuyết chỉ để lại một đống nhu yếu phẩm và một đội ngũ đã hoàn toàn lột xác. Toàn thể chú ý, đồng lòng xuất phát. Phó bản mới sông Đại Độ khai mở đợt đầu. Ngàn người chơi kiêu ngạo bước vào, nhưng vì thiếu kỷ luật nên đã bị bay màu thảm khốc tại An Thuận Trường. Cuồng ca nhận lệnh lúc nguy nan, tập hợp làm sắc kỵ sĩ, Bát Bát Đại Thuận, Phú Bà Lê Lạc Lạc cùng các tinh anh toàn server. Quyết tâm trên dòng đại độ đang gào thét, dùng xương máu để thay đổi vận mệnh cho lão ban trưởng. Nổ súng đi, bóp, có súng đi. Có người giơ lão đào thống trong tay hướng về phía bờ bên kia, loạn xạ bóp cò. Loại súng trường kiểu cũ này, trên con thuyền đang chao đảo, lại không có thước ngắm, muốn bắn trúng lỗ châu mai của lô cốt bên kia bờ. Đúng là mơ giữa ban ngày. Chỉ trong vài phút, đội vượt sông đầy khí thế đã bị bay màu hoàn toàn. Khi con thuyền cuối cùng chìm xuống, trò chơi kết thúc nhanh như chớp.
Sao trò chơi đã kết thúc rồi? Nhiều người chơi còn chưa hiểu rõ quy tắc. Đã kết thúc trò chơi một cách ngơ ngác. Trở lại sảnh chờ ghép đội, làm sắc kỵ sĩ. Nhìn sang bên cạnh, thấy Bát Bát Đại Thuận cũng đang cạn lời. Ông có biết chúng ta thiếu gì không? Thiếu kỷ luật quân đội, mọi hành động dừng lại. Quay lại với kỷ luật. Đám người cùng ca đó, bao lâu nữa mới qua màn? Họ không tập hợp được người chơi sao? Với tư cách là người của Xích Sắc Viễn Chinh, cùng ca là người có sức ảnh hưởng, nhóm 3 người chắc chắn có thể tập hợp lại được chứ. Vài giờ trước khi thảm kịch này xảy ra, 3 người cùng ca đang đứng ở đó. Trong sảnh tổng kết quả hư không trắng xóa, trong tay vẫn còn hơi ấm của thảo nguyên. Ánh hoàng hôn của không gian linh hồn, ấm áp và yên tĩnh. Lão ban trưởng đứng bên bờ suối, đôi tay vẹn nguyên, ông vốc một vốc nước suối khô khốc. Những giọt nước trong vắt chảy qua kẽ tay, ông quay đầu lại. Ánh mắt toát lên một vẻ hiền từ thấu hiểu sự đời. Các cháu ơi, thời của các cháu, cuộc sống đã tốt hơn rồi. Ngày nào cũng ăn thịt mặc lụa là cái xương cốt và ánh mắt đều mềm yếu rồi nhỉ. Cùng ca cúi đầu, nhìn đôi bàn tay vốn được nuông chiều ở thế giới thực của mình, lúc này lại đầy những vết sẹo. Trong đầu anh hiện lên những hình ảnh như đèn kéo quân. Lão Lý vì bảo vệ nồi cơm mà bị đóng băng, Tiểu Vu vì bao diêm mà chìm vào đầm lầy. Khoảnh khắc Tiểu Hổ đẩy anh ra trên núi tuyết. Ban trưởng, húc canh bụi rậm khiến xương cốt cứng cáp rồi. Tiết của núi tuyết đã lấp đầy, bùn của thảo nguyên đã lấp kín, cả đời này không mềm yếu được đâu. Lão ban trưởng mỉm cười an lòng, ông đặt ngôi sao 5 cánh bên cỏ vào lòng bàn tay 3 người, sau đó cánh tay phải của ông tan biến không một tiếng động trong hư không. Ban trưởng, tay của ông mất rồi, tôi cũng phải đến sông Đại Độ phía trước để giúp cho đám trẻ nhỏ đang vội qua sông đó chắn vài đường kẹo đồng. Lịch sử đã được định đoạt nhưng trước hệ thống văn minh tinh hỏa, nó không phải là không thể lay chuyển, chỉ cần có người sẵn lòng dùng linh hồn để lấp đầy lỗ hổng đó. Trên mạng xã hội lớn nhất, bài đăng của cùng ca đã leo lên tóc với hàng chục triệu lượt quan tâm. Taxi Studio Lạc An, tôi không cần trang bị thần thánh gì cả. Tôi chỉ cần một câu trả lời, có thể giữ được cánh tay cho lão ban trưởng không? Có được không? Vài giây sau tài khoản chính thức phản hồi, chỉ duy nhất một chữ, nặng tựa ngàn cân. Được, chỉ vì một chữ này, toàn bộ người chơi Lan Tâm đều mất ngủ. Cùng ca giật mình tỉnh dậy từ cơn ác mộng, cả người đầm đìa mồ hôi. Anh đưa tay ra sau lưng theo bản năng, sờ vào vị trí từng đeo chiếc nồi quân dụng lớn. Đó là ký ức cơ bắp để lại, nhuyễn nhuyễn. Tự cuốn mình trong lớp chăn tơ tằm, dày cộm nhưng vẫn cảm thấy cái lạnh ẩm của bãi cỏ đang len lỏi vào tận xương. Cô liên tục mở ảnh chụp màn hình ngôi sao 5 cánh. Nước mắt tuôn rơi, ưng nhạn trong phòng làm việc. Trên màn hình toàn là bản đồ địa hình. Anh tính toán vận tốc và góc lệch dòng sông Đại Độ. Cùng ca, lão tộc Lạc bảo có thể, nhưng nhìn An Thuận, trường kia, 1000 người chơi bơi lội tản mát, chẳng khác gì đang đi nạp mạng. Họ coi đây là trò chơi, nhưng chúng ta phải coi nó là mạng sống. Nếu Lạc An đã cho cơ hội đổi mệnh, chúng ta không thể để lão ban trưởng bị cụt tay lần nữa. Có ai không? Lôi hết mấy đứa gan lì nhất, biết nghe chỉ huy nhất vào đây cho tôi. Anh Cuồng, tôi là Lãm Tư Khởi Sư. Dù dẫn đoàn bị lũ người chơi tự do hành cho phát điên, nhưng tôi có bản báo cáo hỏa lực chi tiết. Tôi mang theo Bát Đại Thuận. Cái gã này là võ sĩ quyền Anh giải nghệ, rất lì đòn. Phải, tôi là máy tính chạy bằng cơm đây. Vận tốc dòng chảy sông Đại Độ là 4,5 m trên giây. Gió cấp 3. Tính toán độ lệch quỹ đạo đạn súng trường đã sẵn sàng. Sai số trong vòng 0,2 m. Nhuyễn Nam, bảo bối à, tôi mang theo chút lúa để bao thầu vật tư. Toàn sân. Tốt, đội đột kích 10 người, mục tiêu An Thuận Trường, xử lý cái hàng xương sầu này cho ta. Bến phà An Thuận Trường, ánh sáng trắng tại điểm hồi sinh liên tục nhấp nháy. Đó là những người chơi vừa bị súng máy càn quét như cắt cỏ vừa trở về. Những kẻ vừa hồi sinh đó, người thì đang chửi bới, kẻ thì đang kêu cha gọi mẹ thảm thiết. Đánh thế nào được? Còn chưa kịp áp sát đã đăng xuất rồi. Lão tặc Lạc đang giúp hay đang hại mình đây? Tất cả cầm miệng, bại sông vốn ồn ào như cái chợ vỡ. Bỗng chốc im bặt, dù trong đám người chơi này có không ít người là người xem từ phòng live stream của 3 người cùng ca tìm tới, nhưng phần lớn là những người thấy thông báo toàn máy chủ rồi vào hóng hớt. Lúc này, trên mặt họ hiện rõ sự nôn nóng và ngơ ngác của người hiện đại. Là cùng ca với ưng nhãn và nhuyễn nhuyễn kìa. Trời đất ơi, ghép đội chúng cùng ca rồi. Đại ca ơi, gánh em với, cái phó bản rách này khó quá. Hôm qua tôi vừa bị đẩy xuống sông đằng xuất xong, vô số người chơi muốn chen lấn xung quanh 3 người cùng ca. Bờ sông vốn đã đông đúc chật chội, trong nháy mắt trở nên hỗn loạn như một nồi cháo heo. Có người bị đẩy ngã, có người bắt đầu chửi bới. Cảnh tượng sắp sửa mất kiểm soát. Cùng ca nhìn cảnh này mà thấy da đầu tê dại. Chuyện này mà để lão ban trưởng thấy,
Chắc ông ấy tức đến mức tiễn cả lũ đi quá. Lũ danh con này, chúng tôi đều muốn giữ lại tay cho lão ban trưởng. Dẹp ngay cái thói ngạo mạn của người hiện đại đi. Kỷ luật số 1, mọi hành động nghe theo chỉ huy. Đứa nào dám loạn, tao là người đầu tiên. Đó là uy thế bước ra từ núi tuyết và đồng cỏ. Sự ồn ào của hàng ngàn người đột nhiên im bặt trong chốc lát. Cuồng ca, cấu hình hỏa lực của cái lô cốt đó. Chúng tôi đã tính toán rồi, ít nhất là 2 khẩu. Súng máy hạng nặng cộng với lỗ châu mai không góc chết. Thuyền ở giữa sông chính là cái bia tập bắn thôi. Thế thì đánh đấm kiểu gì? Muốn dùng thân mình lắp lỗ châu mai biến số, làm sắc kỵ sĩ hít một hơi thật sâu. Mở bảng giao diện ra, bên trong đó là một chiến sĩ khoảng 30 tuổi. Bên cạnh anh ta đặt một khẩu súng cối không bệ, không kính ngắm, chỉ còn đúng 3 quả đạn. Nhân vật NPC này là đơn vị hỏa lực nặng duy nhất mà Đen Lạc lão tặc để lại cho chúng ta. Trong toàn bộ phó bản, chỉ là anh ta trông như bị mất hồn vậy. Ê, chính là anh ta. Hệ thống hiển thị là thần pháo thủ láo chịu. Nhưng chúng tôi thử đủ mọi cách rồi, anh ta chẳng thèm máy may. Cuồng ca quỳ một gối xuống, đưa ngôi sao 5 cánh bằng cỏ mà lão ban trưởng đã tặng đến trước mặt lão Triệu. Anh Triệu, lão ban trưởng, xin được tham chiến. À, lính của lão ban trưởng, lão già đó. Lão vẫn khỏe chứ? Lão ấy đang đợi chúng ta ở phía trước. Lão nói trận sông đại độ không thể trốn tránh. Cánh tay này phải để lại nơi đây. Muốn đổi mệnh sao? Tốt. Vậy hãy để lũ khốn đó thấy xích quân chúng ta. Pháo hỏa có mắt như thế nào? Chờ đã. Không có giá pháo, Triệu đại ca. Khẩu pháo này không có giá đỡ, giật sẽ làm xương anh vỡ vụn đấy. Giá đỡ, cánh tay lão tử chính là giá đỡ. Trái tim lão tử chính là tâm ngắm. Đêm đó tại An Thuận, không tiếng khóc, chỉ có 1000 đôi chân đặt nát buồn lầy trong bóng tối. Thuyền gỗ lại rời bến. Lần này, Cuồng ca đứng ở đầu thuyền, ánh mắt như dao. Trên bờ hơn 900 người chơi tự phát hình thành tổ áp chế hỏa lực. Lão ban trưởng, nhìn tay bác đi. Hôm nay lão tử quyết giữ nó cho bác. Đi nào, của pháo đầu tiên mang theo tiếng rít xé gió, vạch ra một đường cong hoàn mỹ, đâm thẳng vào lỗ châu mai duy nhất đối diện. 3 phút sau, toàn quân tập hợp sông đại độ, xông lên cho lão tử.